Xin chào mọi người. Chào mừng quay trở lại với phần thuyết minh của mình. Chúng ta tiếp tục theo dõi câu chuyện nhé. Ngay từ sáng sớm, vợ bé đã tỏ ra vô cùng bồn chồn và cáu kỉnh. Cô ta tìm cách xua đuổi nhiếp ảnh gia, nhưng vợ cả hoàn toàn không chấp nhận điều đó. Hai người vợ lại bắt đầu cãi nhau rồi. John đứng một bên chứng kiến tất cả, trong lòng nặng chịu áp lực và mệt mỏi. Anh cuối cùng cũng không thể nhẫn nhịn thêm. Anh không còn nể tình việc vợ bé đang mang thai, mà trực tiếp bước tới, nghiêm khắc khiển trách cô ta. Sau đó, John sắp xếp cho vợ bé làm vệ sinh nhà cửa, dọn dẹp và lau sàn. Vì vợ cả cũng đang mang thai, nên anh không muốn để cô ấy phải quá vất vả, sợ ảnh hưởng đến sức khỏe. Vợ bé vừa làm vừa tỏ rõ sự khó chịu, lẩm bẩm chửi rủa không ngừng, liên tục than vãn rằng mình cũng đang mang thai, tại sao không để vợ cả làm việc. John nghe vậy, liền nghiêm giọng cảnh cáo, cô ta cứ ngoan ngoãn làm đi, đừng ép anh phải đuổi cô ra khỏi nhà. Hôm nay, anh không muốn tiếp tục dạy dỗ nữa. Dù trong lòng vô cùng bất mãn, nhưng trước lời cảnh cáo của John, vợ bé chỉ còn cách tiếp tục làm, lặng lẽ dọn dẹp trong uất ức. Trong lòng cô ta hiểu rõ, sự quan tâm và bảo vệ của John dành cho vợ cả xuất phát từ tình yêu thật lòng, còn địa vị của mình rõ ràng không thể so sánh với vợ cả. Điều đó khiến vợ bé càng thêm tủi thân, nhưng cô ta cũng chẳng còn lựa chọn nào khác. Trong căn nhà lúc này, bầu không khí vô cùng căng thẳng. Tình thế hiện tại vô cùng nhạy cảm và phức tạp. Cả vợ bé lẫn vợ cả đều đang mang thai, nhưng tình trạng thai kỳ lại không giống nhau. Bụng của vợ bé đã nhô lên rõ rệt, trong khi vợ cả thì vẫn còn khá nhỏ, có vẻ thời gian mang thai ngắn hơn. Vốn dĩ vợ bé đã ghen ghét với vợ cả từ trước, giờ thấy vợ cả cũng mang thai, mối quan hệ giữa hai người lại càng căng thẳng. Trong nhà cùng lúc có hai người mang thai, áp lực đè nặng lên John như núi đổ. Anh không chỉ lo lắng cho sức khỏe của họ, mà còn phải đối mặt với những mâu thuẫn ngày càng leo thang. Vợ bé luôn ôm lòng bất mãn, âm thầm tính toán cách đuổi vợ cả ra khỏi nhà, để độc chiếm sự sủng ái của John. Ngược lại, John và vợ cả cũng đang tìm cơ hội để buộc vợ bé rời khỏi ngôi nhà này. Nhưng vấn đề lớn nhất là họ chưa có lý do xác thực. Kết quả xét nghiệm vẫn chưa thể chứng minh được đứa trẻ trong bụng của vợ bé không phải là con của John. Trong tình huống như vậy, nếu tùy tiện đuổi cô ta đi, rất có thể cô ta sẽ lập tức báo cảnh sát, tố cáo rằng mình bị đối xử bất công. Khi đó, cảnh sát có thể sẽ vào cuộc điều tra, thậm chí khiến John vướng vào rắc rối pháp lý, đẩy cả gia đình vào tình cảnh tồi tệ hơn. Vì vậy, dù trong lòng vô cùng bức bối, John và vợ cả vẫn chỉ có thể chờ đợi kết quả xét nghiệm chính thức. Trong thời gian này, không khí gia đình trở nên căng thẳng đến nghẹt thở. Ai cũng dè chừng từng hành động. John chỉ biết thầm cầu mong mọi chuyện sớm có hồi kết. Thực ra trong lòng mọi người đều hiểu, đứa trẻ trong bụng vợ bé có khả năng rất lớn là con của John. Vì trước đó, đã từng có một lần kiểm tra sơ bộ, kết quả cho thấy xác suất trùng khớp khá cao. Vợ bé cũng luôn khăng khăng nói đứa trẻ này chính là con của John. Còn bản thân John, trong lòng anh cũng hiểu rõ mình từng mắc sai lầm, từng có quan hệ với vợ bé. Nhưng anh vẫn không muốn thừa nhận. Nếu kết quả xét nghiệm cuối cùng xác nhận đứa trẻ thật sự là con của anh, thì bi kịch phía trước sẽ càng trở nên nghiêm trọng hơn. Vợ cả có thể không chấp nhận nổi sự thật này, mà lựa chọn quay về nhà mẹ đẻ. Tương lai của gia đình vẫn mù mịt khó lường. Sáng sớm hôm đó, vợ bé lại tiếp tục gây náo loạn trong nhà, thậm chí còn có ý định làm khó vợ cả, thái độ vô cùng hung hăng. Hành động này đã đe dọa nghiêm trọng đến sự an toàn của vợ cả và đứa trẻ, khiến John buộc phải lần nữa can thiệp vào. Anh nghiêm khắc khiển trách vợ bé. Hai người mang thai gần như ngày nào cũng cãi vã, đặc biệt là vợ bé. Cô ta xem việc đuổi vợ cả đi như mục tiêu duy nhất, không chỉ lời nói khiêu khích, mà còn sẵn sàng gây va chạm, hoàn toàn không để ý vợ cả cũng đang mang thai. Hành vi đó đã vượt quá giới hạn chịu đựng của mọi người.
Tình hình hiện tại vẫn vô cùng rối ren. Vợ bé và vợ cả đều mang thai, nhưng tình trạng lại khác nhau rõ rệt. Bụng vợ bé đã nhô cao thấy rõ, còn vợ cả thì vẫn chưa lộ nhiều. Có vẻ thời gian mang thai ngắn hơn. Vốn dĩ vợ bé đã luôn ghen ghét với vợ cả từ lâu, giờ lại càng không thể chấp nhận. Mối quan hệ giữa hai người ngày càng căng thẳng. John tiếp tục yêu cầu vợ bé dọn dẹp lò sưởi, vì không muốn vợ cả phải làm việc nặng, sợ ảnh hưởng đến sức khỏe của cô ấy. Vợ bé vừa làm vừa lẩm bẩm, bực tức chửi rủa trong miệng, liên tục than rằng mình cũng mang thai, tại sao không để vợ cả làm. John nghe vậy lập tức cảnh cáo, bắt cô ta im lặng và tiếp tục làm việc, đừng ép anh phải đuổi ra ngoài. Hôm nay anh không muốn làm lớn chuyện. Dù anh đang vô cùng bất mãn, nhưng vợ bé cũng chỉ có thể nhẫn nhịn, tiếp tục làm việc trong im lặng. Trong lòng đầy oán hận, căn nhà có hai người mang thai, khiến áp lực của John ngày càng lớn. Anh phải lo cho sức khỏe của cả hai và ứng phó với những mâu thuẫn không hồi kết. Vợ bé âm thầm tính toán cách đuổi vợ cả đi, để chiếm trọn tình cảm của John. Trong khi đó, John và vợ cả lại có suy nghĩ ngược lại. Họ cũng tìm cách buộc vợ bé rời khỏi nhà, nhưng vẫn chưa có căn cứ rõ ràng. Kết quả xét nghiệm chưa được công bố. Đây chính là nút thắt lớn nhất, khiến mọi quyết định đều bị trì hoãn, chưa thể xác định sự thật. Trong hoàn cảnh hiện tại, nếu hành động vội vàng, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Vợ bé hoàn toàn có thể báo cảnh sát, khiến mọi việc vượt khỏi tầm kiểm soát, đẩy John vào rắc rối, khiến gia đình rơi vào khủng hoảng lớn. Trong lúc chưa có kết luận cuối cùng, tất cả chỉ có thể chờ đợi. Kết quả xét nghiệm sắp tới. Thực tế ai cũng hiểu rõ, đứa trẻ trong bụng vợ bé có khả năng rất cao là con của John, vì trước đó đã có kiểm tra sơ bộ. Kết quả nghiêng về khả năng này. Vợ bé cũng luôn khẳng định như vậy. Còn John thì hiểu rõ lỗi lầm trong quá khứ. Anh từng có quan hệ với vợ bé. Điều đó là sự thật không thể phủ nhận. John từng có quan hệ thân mật với vợ bé, nhưng anh vẫn không muốn thừa nhận đứa trẻ trong bụng cô ấy là con của mình. Nếu như kết quả xét nghiệm cuối cùng được công bố và xác nhận đứa trẻ đúng là con của John, thì hoàn cảnh trước mắt của John và vợ cả sẽ trở nên khó khăn và phức tạp hơn rất nhiều. Vợ cả có thể sẽ không chấp nhận được sự thật này và lựa chọn rời khỏi nhà, trở về nhà mẹ đẻ. Buổi sáng yên tĩnh lại bị phá vỡ bởi tiếng cãi vã. Hai người vợ lại xảy ra tranh cãi trong bếp. Hai người đều đang mang thai, lẽ ra phải nâng đỡ và cảm thông cho nhau, nhưng lại rơi vào vòng tranh chấp không hồi kết. Vợ bé luôn mang lòng ghen ghét, cố tình tìm cách đuổi vợ cả ra khỏi ngôi nhà này. Vợ cả ngày nào cũng phải chịu ấm ức. Hoàn cảnh của cô khiến người ta xót xa. Những hành động của vợ bé không chỉ đe dọa sự an toàn của vợ cả, mà còn khiến đứa bé trong bụng cô luôn ở trong tình trạng bất ổn. Trong hoàn cảnh đó, John chỉ có thể lên tiếng cảnh cáo vợ bé. Hiện tại gần như ngày nào hai người cũng tranh cãi, và vợ bé luôn là người gây chuyện. Cô ta coi việc đuổi vợ cả ra khỏi nhà như mục tiêu sống, không chỉ dùng lời lẽ khiêu khích, mà còn thường xuyên gây xung đột, hoàn toàn không để tâm đến việc vợ cả đang mang thai. Những hành vi ấy đã vượt quá giới hạn chịu đựng, khiến ai chứng kiến cũng phẫn nộ. Tình hình hiện tại vô cùng nhạy cảm và rối rắm. Vợ bé và vợ cả đều mang thai, nhưng thời gian mang thai lại khác nhau. Bụng vợ bé đã lộ rõ, còn bụng vợ cả vẫn còn khá nhỏ, có vẻ như mang thai muộn hơn. Vợ bé vốn đã ghen ghét vợ cả, giờ đây sự ganh ghét ấy càng lớn, khiến quan hệ giữa hai người ngày càng căng thẳng. John yêu cầu vợ bé làm việc nhà, vì vợ cả cũng đang mang thai. Anh không muốn cô ấy quá mệt, sợ ảnh hưởng đến sức khỏe. Vợ bé vừa làm vừa lải nhải không ngừng. Tôi cũng đang mang thai, tại sao không để vợ cả làm? John lập tức nghiêm giọng cảnh cáo, cứ làm việc cho đàng hoàng, đừng ép tôi phải đuổi cô đi. Hôm nay tôi không muốn nói nhiều. Vợ bé tuy rất bức xúc, nhưng vẫn buộc phải im lặng, tiếp tục làm việc trong ấm ức.
Trong nhà cùng lúc có hai người mang thai, khiến áp lực của John nặng nề hơn bao giờ hết. Anh vừa lo sức khỏe cho cả hai, vừa phải đối phó với mâu thuẫn leo thang, không có hồi kết. Vợ bé luôn ôm nỗi bất mãn, âm thầm tính toán đổi vợ cả ra ngoài, để độc chiếm tình cảm của John. Ngược lại, John và vợ cả cũng có suy tính riêng. Họ đang chờ thời cơ thích hợp để giải quyết dứt điểm vợ bé. Nhưng trở ngại lớn nhất vẫn là cái thai. Vẫn chưa có kết quả xét nghiệm chính thức. Khi chưa có bằng chứng, họ không thể khẳng định đứa trẻ không phải con của John. Nếu lúc này vội vàng đuổi đi, vợ bé hoàn toàn có thể báo cảnh sát, khiến mọi việc trở nên rắc rối, thậm chí gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến John và cả gia đình. Tình cảnh hiện tại thực sự tiến thoái lưỡng nan, khiến John vô cùng mệt mỏi. Thực tế ai cũng hiểu rõ, đứa trẻ trong bụng vợ bé có khả năng rất cao là con của John, vì trước đó đã có kiểm tra sơ bộ. Kết quả nghiêng về khả năng này, vợ bé cũng luôn khẳng định như vậy. Còn John thì hiểu rất rõ, anh từng mắc sai lầm trong quá khứ, nhưng vẫn không muốn đối diện sự thật. Nếu kết quả cuối cùng xác nhận điều đó, thì bi kịch gia đình sẽ càng sâu sắc. Vợ cả có thể sẽ rời bỏ tất cả để trở về nhà mẹ đẻ dưỡng thai. Một kết quả có thể thay đổi hoàn toàn số phận của cả gia đình này và để lại những vết thương khó lành trong lòng những người liên quan. Một tương lai đầy bất định đang chờ phía trước. Buổi sáng vốn dĩ nên yên bình, nhưng căn nhà của John lại một lần nữa bị tiếng cãi vã phá vỡ. Vợ cả và vợ bé lại xảy ra mâu thuẫn ngay trước cửa nhà. Hai người đều đang mang thai, đáng lẽ phải nương tựa vào nhau, nhưng thực tế chỉ toàn đối đầu và oán giận. Vợ bé luôn nuôi lòng đố kỵ, tìm mọi cách ép vợ cả rời khỏi căn nhà này. Hoàn cảnh của vợ cả khiến người khác xót xa. Ngày nào, cô cũng phải chịu sự ức hiếp từ vợ bé. Điều đáng lo hơn là đứa trẻ trong bụng cô cũng bị cuốn vào vòng xoáy bất ổn này. Trước tình cảnh đó, John buộc phải đứng ra cảnh cáo vợ bé. Hai người gần như ngày nào cũng tranh cãi, và vợ bé luôn là người khơi mào. Cô ta coi việc đuổi vợ cả là mục tiêu duy nhất, không chỉ dùng lời nói cay nghiệt, mà còn thường xuyên gây va chạm, hoàn toàn phớt lờ việc vợ cả đang mang thai. Những hành vi ếm khiến ai cũng phẫn nộ, không thể chấp nhận được. Tình thế hiện tại cực kỳ mong manh và phức tạp. Vợ bé và vợ cả đều đang mang thai, nhưng thời gian mang thai không giống nhau. Bụng vợ bé đã lộ rõ, trong khi bụng vợ cả vẫn còn khá nhỏ, có vẻ mang thai muộn hơn. Điều này càng khiến vợ bé ghen tức khi biết vợ cả cũng đã mang thai. Mâu thuẫn giữa hai người ngày càng gay gắt. Thời gian này, John gần như ngày nào cũng yêu cầu vợ bé làm việc nhà, vì anh không muốn vợ cả quá mệt, sợ ảnh hưởng đến sức khỏe và thai nhi. Nhưng vợ bé lúc nào cũng bất mãn. Tôi cũng đang mang thai, tại sao không để vợ cả làm? John lập tức nghiêm giọng, cô làm việc cho tử tế, đừng ép tôi phải đuổi cô đi. Dù vợ bé tức giận, nhưng cô vẫn phải im lặng. Cô ta chỉ có thể tiếp tục làm việc, nhưng trong lòng đầy bất mãn, không lúc nào thôi tính toán. Có hai người mang thai trong nhà, khiến áp lực của John ngày càng lớn. Anh vừa phải lo cho sức khỏe của họ, vừa phải dàn xếp mâu thuẫn liên miên, không có hồi kết. Vợ bé thì ngày càng nuôi hận, âm thầm tìm cách loại bỏ vợ cả khỏi căn nhà này, để một mình chiếm lấy John. Ngược lại, John và vợ cả cũng đang chờ đợi một thời điểm thích hợp để giải quyết dứt điểm mọi chuyện. Nhưng trở ngại lớn nhất vẫn là kết quả xét nghiệm. Khi chưa có bằng chứng, họ không thể khẳng định sự thật về đứa trẻ, và mọi quyết định đều phải tạm hoãn. Nếu lúc này đuổi vợ bé đi, cô ta hoàn toàn có thể báo cảnh sát, khiến sự việc trở nên rắc rối, thậm chí ảnh hưởng nghiêm trọng đến John và tương lai của cả gia đình. Tình cảnh này khiến ai cũng mệt mỏi, không biết nên tiến hay lùi. Thực ra trong lòng mọi người đều hiểu, đứa trẻ trong bụng vợ bé có khả năng rất cao là con của John, vì đã có kiểm tra ban đầu cho thấy khả năng này rất rõ ràng. Vợ bé cũng luôn khẳng định điều đó. Còn John thì hiểu rất rõ, anh từng mắc sai lầm trong quá khứ với vợ bé, nhưng vẫn không muốn thừa nhận. Nếu kết quả xét nghiệm cuối cùng xác nhận đứa trẻ là con của anh, thì bi kịch gia đình sẽ không thể tránh khỏi. Số phận của vợ cả có thể thay đổi hoàn toàn.
cô có thể chọn rời đi để bảo vệ bản thân và đứa con chưa chào đời. Một kết cục đầy bất định đang ở phía trước, khiến ai chứng kiến cũng không khỏi lo lắng. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào các phần sau. Xin cảm ơn.